Sau khi chiến tranh thế giới lần thứ hai kết thúc, Mỹ đã đem về những công nghệ chế tạo vũ khí tuyệt mật, các loại vũ khí tối tân đang được nghiên cứu bởi Đức Quốc xã. Trong đó có bản thiết kế máy bay Horten H-18. Đây là loại máy bay ném bom oanh tạc đầu tiên có khả năng tàng hình, nhờ vào thiết kế cá đối độc đáo và những công nghệ mà Mỹ chưa biết đến. Để chiếm được lợi thế trong cuộc đua vũ trang không hồi kết của Mỹ và Liên Xô đang ngày một căng thẳng, chính quyền Mỹ tin rằng một cuộc ném bom phủ đầu vào Liên Xô là giải pháp tốt nhất cho Mỹ và các đồng minh châu Âu. Bài toán đặt ra là chế tạo một loại máy bay có thể thâm nhập sâu vào nội địa Xô Viết, mang theo một lượng bom đủ lớn hoặc vũ khí hạt nhân để làm tê liệt các cơ quan đầu não của Liên Xô. Nhưng đặc biệt, phải vô hình trước hệ thống radar dày đặc của Hồng quân Liên Xô. Từ bản thiết kế của máy bay Horten H-18, Mỹ đã chế tạo ra một cỗ máy ném bom khủng khiếp với biệt danh siêu sát thủ bầu trời B-2 Spirit. B-2 Spirit là dòng máy bay ném bom tàng hình chiến lược đa nhiệm vụ được trang bị công nghệ tàng hình do tập đoàn Northrop Grumman phát triển. B-2 mang theo không chỉ các loại bom thông thường và dẫn đường thông minh mà còn cả bom hạt nhân. Chiếc máy bay ném bom này là một cột mốc quan trọng trong chương trình hiện đại hóa máy bay ném bom của Hoa Kỳ. B-2 là loại máy bay đắt nhất từng được sản xuất, ước tính chi phí cho mỗi chiếc lên tới 2,13 tỷ đô la Mỹ thời giá năm 1997. Chi phí vận hành của B-2 cũng đắt nhất trong các loại máy bay quân sự, 130.000 đô la Mỹ cho mỗi giờ bay theo thời giá năm 2020. Do chi phí rất đắt, số lượng đặt hàng dự tính 135 chiếc ban đầu đã được giảm xuống còn 75 vào cuối thập niên 1980. Trong thông điệp liên bang năm 1992, Tổng thống George Bush đã thông báo tổng số B-2 chế tạo sẽ tiếp tục bị cắt giảm còn 20 chiếc, sau này đã tăng lên 21 nhờ việc tân trang lại một chiếc thử nghiệm. Kỹ thuật tàng hình thế hệ 2 giúp loại máy bay này có thể giảm tối đa khả năng bị radar phát hiện, giúp nó thâm nhập qua các hệ thống tên lửa phòng không của đối phương. Cùng với loại pháo đài bay B-52 và B-1 Lancer, quân đội Mỹ cho rằng B-2 mang lại sự linh hoạt vốn có của những máy bay ném bom có người lái. Khả năng bị nhận dạng thấp hay các tính năng tàng hình cho phép nó thâm nhập qua những hàng rào bảo vệ tinh vi của kẻ thù và tấn công các mục tiêu được bảo vệ kỹ càng. Sự pha trộn giữa kỹ thuật tàng hình và hình dáng khí động học cũng như khả năng chất tải lớn mang lại cho B-2 những ưu thế to lớn so với các loại máy bay ném bom trước đó. Tầm hoạt động của nó đạt xấp xỉ 6.000 hải lý tương đương 12.000 km mà không cần tái nạp nhiên liệu. Tính năng tàng hình khiến cho B-2 có khả năng hoạt động tự do hơn ở những độ cao lớn, nhờ thế tăng tầm hoạt động và có vùng quan sát tốt hơn cho các cảm biến gắn trên nó. Với hệ thống hỗ trợ mục tiêu GPS, GATS, cùng với những quả bom hỗ trợ GPS như vũ khí tấn công điều khiển chung, JDAM, nó có thể sử dụng radar APQ-181 để sửa các lỗi GPS về các mục tiêu và có độ chính xác cao hơn các loại vũ khí điều khiển laser với những quả bom trọng lực câm và một hệ thống hỗ trợ dẫn đường GPS thông minh gắn ở đuôi. Nó có thể ném bom 16 mục tiêu trong mỗi nhiệm vụ. Khả năng tàng hình của B-2 có được nhờ sự phối hợp giữa việc giảm thiểu tín hiệu âm thanh, hồng ngoại, điện tử, quang học và radar phát ra, khiến đối phương rất khó phát hiện, theo dõi và tiêu diệt. Nhiều đặc tính tàng hình vẫn được xếp vào hàng tối mật, tuy nhiên các vật liệu composite chế tạo B-2, đặc biệt và các lớp phủ và thiết kế kiểu cánh bay cũng góp phần tăng khả năng tàng hình của nó. B-2 có tổ lái 2 người, một phi công ngồi bên trái và một chỉ huy ở bên phải, so với đội bay 4 người của B-1B và 5 người của B-52. B-2 có chiều dài 21 m, sải cánh 52,4 m, chiều cao 5,18 m, động cơ General Electric F118GE100, lực đẩy tối đa 85 kíp Lào, vận tốc tối đa 1010 km/h. Diện tích phản xạ của B-2 khoảng 0,05 m², nó chỉ tương đương với một con chim nhỏ. Điều này rất quan trọng trong việc thiết kế các máy bay chiến đấu thế hệ mới. Chỉ số này càng nhỏ thì khả năng tàng hình trước các thiết bị radar càng cao. Tuy nhiên, chiếc B-2 bị nhiều người chế giễu là quá đắt để có thể đem ra tham chiến. Ngoài ra, một trong các nhược điểm của B-2 thì lớp vỏ cực kỳ nhạy cảm của nó khiến nó không thể hoạt động trong mọi loại thời tiết. Vì nó rất dễ hỏng, đặc biệt là trong mưa, và cũng có thể bị hỏng bởi nhiệt độ và độ ẩm, nên đòi hỏi phải có một trung tâm bảo dưỡng đặc biệt cho loại máy bay này hoạt động. Và cũng chính vì đi ra mưa mà một chiếc B-2 đã rơi khi nước thấm qua lớp vỏ và làm ướt các bộ phận điện tử bên trong, khiến nó hoạt động lỗi khi cất cánh sau đó. Do B-2 là một loại máy bay tàng hình nên nó phải hoạt động một mình để đảm bảo tính tàng hình và bắt buộc không được nhận bất kỳ sự hộ tống nào. Nên trong trường hợp bị tiêm kích đối phương phát hiện, B-2 chắc chắn sẽ bị bắn rơi vì nó không có khả năng tự vệ.
B2 rất khó sửa chữa nếu bị hư hại. Ngày 26 tháng 2 năm 2010, một chiếc B2 đã bị cháy động cơ khi đang định cất cánh. Chỉ như vậy mà chiếc máy bay này đã phải mất 18 tháng để sửa chữa tạm thời để có thể bay đến nơi sửa chữa chính. Tại nó phải sửa chữa thêm 24 tháng nữa. B2 cần được đại tu mỗi 7 năm một lần với chi phí trung bình khoảng 60 triệu đô la Mỹ mỗi lần, và mỗi lần đại tu phải kéo dài hàng năm. Mỗi một bộ phận là hoàn toàn riêng biệt, không thể thay thế cho nhau khiến cho chi phí rất cao. Lớp sơn tàng hình của máy bay dễ bị hỏng, và chỉ cần một vết xước là máy bay sẽ hiển thị trên radar, vì thế nó cần được chăm sóc thường xuyên. Với mỗi giờ bay thì máy bay cần 50 đến 60 giờ cho việc sơn lại vỏ, vì đòi hỏi việc chăm sóc rất kỹ lưỡng nên B2 được gọi là nữ hoàng tối thượng trong xưởng bảo trì. Dẫu vậy, chiếc máy bay này đã tham gia vào 3 chiến dịch khác nhau. Nó bắt đầu tham chiến trong chiến tranh Kosovo năm 1999. Chiếc B2 là máy bay đầu tiên sử dụng vũ khí tấn công điều khiển chung JDAM trong chiến tranh. Từ đó, chiếc máy bay này đã hoạt động tại Afghanistan trong chiến dịch tự do vĩnh viễn và tại Iraq trong chiến dịch tự do Iraq. Sau khi ném bom các mục tiêu tại Afghanistan, chiếc máy bay hạ cánh tại Diego Garcia, tái nạp nhiên liệu và thay thế đội bay cho lần xuất kích tiếp theo. Trong chiến dịch tại Iraq, nó còn phải bay xa hơn bởi B2 đóng tại căn cứ Diego Garcia. Những phi vụ sau này ở Iraq diễn ra từ căn cứ không quân Wyman ở Missouri. Điều này khiến nhiều phi vụ kéo dài hơn 30 giờ và một phi vụ đã kéo dài hơn 50 giờ. Chiếc B2 có tính năng tự động cao, không như những máy bay chiến đấu một người lái, một thành viên đội bay có thể ngủ, sử dụng toilet hay chuẩn bị bữa ăn nóng trong khi người kia điều khiển máy bay. Bản báo cáo hàng năm của Cơ quan Kiểm định và Đánh giá Hoạt động Lầu Năm Góc năm 2003 ghi chú rằng khả năng hoạt động của B2 trong năm 2003 vẫn chưa tương xứng, chủ yếu bởi việc bảo dưỡng các vật liệu tàng hình của nó. Bản báo cáo cũng lưu ý rằng các thiết bị điện tử tự vệ trên máy bay vẫn còn có một số thiếu sót khi đưa ra cảnh báo nguy cơ. Dù có những vấn đề đó, B2 vẫn có thời gian hoạt động cao trong chiến dịch Iraq tự do, ném 583 quả bom JDAM trong cuộc chiến. B2 đã được Hoa Kỳ dùng trong nội chiến Libya cùng Liên quân NATO ủng hộ lực lượng nổi dậy Libya năm 2011. Bạn đánh giá thế nào về B2 Spirit? Để lại ý kiến của mình bên dưới video nhé! Cảm ơn bạn đã xem video.